Okay, part 2. So today we'll continue with unit 22 about the media. Okay, but first, because I did not do the audio script for audio file 22A last time, I should do it now. Mình sẽ hôm nay là chúng ta sẽ làm tiếp cái bài số 22 về truyền thông. Tại bữa trước là mình cũng chưa có làm cái phần audio script ở cuối sách, cho nên là hôm nay là mình sẽ cùng các bạn lớp IELTS 41 mình bắt đầu từ cái chỗ cái cuối sách đã. Audio script now. Let's do the audio script now. So this is 22A. Okay, let's start with this one now. So we talked about beneficial and detrimental aspects of social media. Cái bài cái audio file nó nói về cái tác động, cái khía cạnh tích cực, khía cạnh có lợi và khía cạnh có hại của cái gọi là truyền thông xã hội, mạng xã hội. Okay, so let's read it now. Okay, Nghiêm, can you read it first? Yes. Samuel and Grace are talking about the children. Samuel and Grace are talking about their children and their use of social media. Social media. Okay. Honey, do you think that Lisa and John have been going online too much recently? Recently. It's a question. You need to raise your voice. Recently. Ok, đó là câu hỏi nên lên giọng cuối câu chút xíu. Nên lên giọng cuối câu hỏi. Have you been okay? Do you think that Lisa and John have been going online too much recently? Do you think that Lisa and John have been going online too much recently? I've seen their posts repeatedly. I have seen their posts repeatedly, and they keep sharing memes and many other trivial things. Trivial things. Okay, so Samuel and Grace, hai người này đang nói về những đứa trẻ của họ và cái sự sử dụng mạng xã hội, truyền thông xã hội của chúng. Honey, so we have the word honey, which means mật ong, but it also has another meaning. It's when two persons who are very close, they use this term. Hai người rất là gần gũi nhau sẽ nói câu này. Mật ngọt như mật vậy đó. So it's as sweet as honey. Em yêu. We often use the word honey when the husband and wife talk to each other. Em yêu ơi, do you think that Lisa and John have been going online too much recently? Em có nghĩ rằng Lisa và John đã và đang ở trên mạng hơi bị nhiều gần đây không? Recently. I've seen their posts repeatedly. So we have the word repeat, right? Lặp lại. So I have seen their posts repeatedly. Anh đã nhìn thấy mấy cái bài đăng của tụi nhỏ cứ liên tục luôn á, cứ lặp lại hoài luôn á. And they keep sharing memes. You know what memes is? Và chúng cứ chia sẻ mấy cái meme trên mạng hoài. And many other trivial things. So we have this word trivial. Memes là cái hình is an adjective that means linh tinh, không quan trọng. So it's not important, or it is something that is not important. Một cái gì đó không quan trọng, tức là linh tinh, nhiều thứ linh tinh khác. Many other trivial things. Continue please. Yeah. Grace. Yeah, I've seen a lot of them too. But they all seem mild or innocent. Mild. Nhẹ nhàng. Mild or innocent. So I don't think. So I don't think it's a cause for concern. I don't think it's a cause for concern. I don't think it's a cause for concern. Right now, they seem to have nothing to do because it's the summer. I'm thinking perhaps
I'm thinking perhaps it's time for Lisa to get back to playing the piano and John the violin. Perhaps it's time for Lisa to get back to playing the piano and John the violin. The violin. Maybe it's a good idea to make an account to create. Maybe it's a good idea to make an account to create and upload music videos so they have more. Upload. L-O-A-D. Load. Upload. And upload music videos so they have more productive things to do. So they have more productive things to do. Okay, right. So yeah, I've seen a lot of them too. Thì ta cũng nhìn thấy chúng hơi bị nhiều đấy. But they all seem mild. Nhưng mà tất cả chúng đều có vẻ như nó mild. Mild mean not strong. It's not something that is too strong. It's not too spicy if you talk about food. Nếu mà nói đồ ăn thì nó không quá spicy. Cái gì đó không quá mặn. Not too strong. Or something that is nhẹ nhàng. So something that is not too strong. Or innocent. Innocent means not guilty. Not guilty. Không có tội. Vô tội, innocent. Nó nhìn có vẻ vô tội lắm, cũng chả có vấn đề gì. They seem mild innocent, so I don't think it's a cause for concern. Cho nên em không có nghĩ đây là một cái vấn đề phải lo lắng đâu. A cause for concern. A cause for concern. It's a problem that people should be worried about. Một vấn đề của người ta phải lo lắng. A cause for concern. I don't think it's a cause for concern. Tôi không nghĩ đó là một cái nguyên do phải lo lắng đâu, một cái lý do, một cái gì đó phải lo lắng đâu. Right now they seem to have nothing to do because it's summer. Bây giờ đang hè mà, cho nên là chúng dường như chẳng có gì để làm cả. I'm thinking, em đang nghĩ đây, giờ em đang nghĩ đây. Có lẽ là đến lúc để Lisa để quay lại chơi piano và John là chơi the violin rồi. Là cái vĩ cầm á. Maybe it's a good idea to make an account. Có thể là bên một ý tưởng tốt để tạo một cái tài khoản, để tạo và đăng những cái video âm nhạc lên để mà chúng có thể có thêm nhiều thứ productive để làm. Productive means like you can do a lot of things. Có thể làm được nhiều thứ. Produce, you know. So productive, it means you can do a lot of things. Chúng có thể có thêm nhiều thứ hữu ích. Chúng có thể làm được nhiều thứ để làm. So basically here number 2 here, Lisa and John have never had a social media account to upload videos. This one is, what's the answer? I forgot. Cái câu này là cái đáp án là gì? What's the answer? What do you think? What's the answer for that, class? The answer is no information. Lisa and John have never had a social media account to upload videos. The answer is no information. Why? Because even though Grace suggested to create a new account, but they don't know, we don't know if their children have already had an account. Dù cho là Grace có suggest, có đề nghị, đề xuất điều là tạo ra cái account mới cho con của họ, nhưng chúng ta không biết được liệu con của họ đã có bao giờ có một cái account trên mạng để mà upload video hay chưa. Đó là lý do tại sao nó no information. That's the reason why it's no information, you know. And Samuel doesn't really like memes that much. That's why he has a rather low opinion about online memes. He used the word trivial, you know. Anh dùng cái từ mà gọi là linh tinh, tức là cái ý của ảnh là nó không thích rồi, cái nhận định nó không tốt lắm rồi về cái online memes. He used the word trivial, so it means that he think lowly. He has a rather low opinion about online memes. So this is true. Alright, let's continue. Miss Ma? What a brilliant idea. What a brilliant idea. After enrolling in this school, they seem to have very little time for hobbies, but I guess it's time to change that. They have also complained about their
complained about their instruments not working correctly. About their instrument not working correctly. So I think we should invest in better musical instruments. Wait, musical instruments. Invest in better musical instruments. Invest in better musical instruments for them or fix the ones they have. What do you think? Or fix the ones they have. What do you think? What do you think? What do you think? No, it's different. What do you think? Anh nghĩ gì? What do you nhấn think? chỗ nào nó quan trọng nha. Tại vì cái ý của người ta muốn nhấn chỗ nào nó quan trọng nha. The stress here is important. What do you think? And what do you think? It's different. Anh nghĩ sao? Vậy thì anh nghĩ sao? Thấy sự khác biệt không? Anh nghĩ sao? Hay là vậy thì anh nghĩ sao? Nó khác nhau cái gì? Một cái muốn nhấn mạnh về cái nhận định của cái người mình muốn nói đến. What do you think? It basically emphasizes that the person wants to know the opinion of the person very well. It emphasizes that fact. Nó nhấn mạnh sự thật hiển nhiên là muốn biết được cái ý kiến của cái người đối diện đó. So, okay, what a brilliant idea. It means what's an excellent idea. Thật là một ý tưởng tuyệt vời. What something. It means thật là một cái gì đó. What a, for example, what a day. Ngày gì mà kỳ vậy. What a day, ngày gì mà kỳ vậy. What a brilliant idea. Thật là một ý tưởng tuyệt vời. After enrolling in the school, to enroll in a program or a school. Đăng ký vào học một chương trình hoặc một trường nào đó. After enrolling in the school, they seem to have very little time for hobbies. Sau khi tham gia vào cái trường này, chúng có vẻ có ít thời gian lắm cho những cái sở thích. But I guess it's time to change that. Nhưng mà em đoán chắc là đến lúc để mà thay đổi điều đó rồi. They have also complained about their instruments not working correctly. Mấy đứa con cũng phàn nàn về mấy cái dụng cụ nó không có làm việc một cách đúng, không làm việc được đúng, không vận hành đúng. So I think we should invest in better musical instrument. Cho nên em nghĩ là chúng ta nên đầu tư vào gọi là better musical instrument. Nhạc cụ, những nhạc cụ tốt hơn. Cho chúng, or fix the one they have, hay là sửa những cái mà chúng ta có. Anh nghĩ sao? What do you think? Okay, Miss Huân, please. Grace. Well, as long as they like their new instrument. As long as they like their new instruments, then I'm all for it. They like their new instrument. They like their new instruments. They like their new instrument. Then I'm all for it. All for it. It's good to work on their music. It's good to work on their music and to build their own portfolios online. Their own portfolios online. Their own portfolios online, as many employers these days. Online, as many employers these days search for people who stand out with talent in music, languages, or technology. With talent in music, languages, or technology.
and they often find potential candidates. Potential candidates online. Find potential candidates online. Fight or find. Fight là đánh đuổi, đánh nhau, còn find là tìm. Be careful with the ending sound, cẩn thận âm cuối. They often find potential candidates online. They often find potential candidates online through social media platforms. Through social media platforms. Platforms. So I think it's essential I think it's essential to have a good online presence. Very good. All right. Well, as long as they like their new instrument. Miễn sao là. As long as miễn sao là chúng thích cái nhạc cụ mới của chúng. Then I'm all for it. Thì I'm all for it. Tất cả của tôi đều ủng hộ. I'm all for it. It means I totally support it. Tôi hoàn toàn ủng hộ điều đó. It's good to work on their music. Đây là một điều tốt để làm để mà học cái và để mà làm việc là học trong cái nhạc của chúng thì là một điều rất là tốt. And to build their own portfolio, và để xây dựng những cái kỹ năng cần thiết đó. Portfolios. So portfolio, what is portfolios? So if you check this word on here, you can say, what does portfolio means? Oh no, I cannot move this one again. All right, this is okay. So portfolio, it's basically, what's going on with today? Okay, a large tin case used for carrying drawing documents. But basically, this is the meaning of this word. It's all the skills that you have. Phải là cái folder mà. Nó là cái folder để chứa tất cả những cái tài liệu, nhưng mà nó có một nghĩa khác. It's like, no, it's not the meaning we are looking for. Cái portfolio giống như là tất cả những cái kỹ năng của một người ấy, có thể làm được đấy. Online, bởi vì nhiều cái người nhà thuê mướn lao động á, these days search for people who stand out. Bây giờ người ta tìm những cái người nào mà stand out. To stand out, it means nổi bật ra khỏi đám đông. With talent in music, với tài âm nhạc, ngôn ngữ hoặc là công nghệ. And they often find potential candidate. Candidate là ứng viên. Potential candidate, ứng viên tiềm năng. Họ thường tìm những cái ứng viên tiềm năng trên mạng. Through social media platforms. Social media platforms, nó gọi là những cái platform, những cái nền tảng mạng xã hội. So I think it's essential to have a good online presence. Em nghĩ đây là một cái điều thiết yếu, essential là tối cần thiết đó, để có được một cái good online presence, sự hiện diện, có một sự hiện diện trên mạng tốt, tức là xuất hiện trên mạng nhiều á. So it means that it's good that you appear online a lot. Okay, quay lại nghiêm nè. Of course, in case Lisa and John decide to work as freelancers. Decide to work as freelancers. Decide in the to future. work as a freelancer. Decide to work. Decide, chứ phải decide. Decide to work. Decide to work as freelancers in the future. As freelancers in the future, having in good portfolio on social media websites and apps could be a decisive factor. Decisive factor in finding customers. For businesses, is even
even more It is important. even more important. It's even more important. It's even more important as people days tend to As people these days tend to trust these days well-built websites. tend to trust well-built Tend to websites. trust Tend to well-built websites. trust well-built websites with many positive With with many positive reviews with many positive reviews from from other other people. people. Also From other people. from other people. Phải nói rõ ràng ra các bạn ơi, nói rõ ràng nó quan trọng lắm nha. Try to speak clearly everything, okay? Many Yes. positive reviews from other people. Many positive reviews from other people. Also, the job market is just going to get tougher. Also, the job market is just going to get tougher. Cái chữ G bắt đầu bằng F nè. G, H, is F. Yeah. Tougher and more competitive. So it's no surprise that people are spending more that and more people time. are spending more and more time on building and maintaining their their social media accounts. Okay, of course, đương nhiên rồi. Trong trường hợp Lisa và John quyết định làm việc như là những người làm tự do, freelancer, trong tương lai thì having good portfolio, có được một cái kỹ năng, một cái bộ những kỹ năng rất là tốt trên mạng truyền thông, những cái kênh truyền thông hoặc là cái app hoặc là những website trên mạng xã hội ấy, có thể là một cái decisive factor. Social media websites and apps could be a decisive factor, một nhân tố quyết định luôn á, trong chuyện tìm ra khách hàng. For businesses, it's even more important. Cho những doanh nghiệp thì điều này còn quan trọng hơn nhiều. As people these days tend to trust well-built website. Tại vì con người ta ngày nay có xu hướng là họ tin tưởng những cái well-built websites, những trang web được dựng lên tốt. Dựng lên một chuyện còn phải bảo trì và liên tục hoạt động đó nha các bạn. If you set it up, okay, but you have to maintain the website as well, so it works, you know. Chứ không phải vô cái là lắc như điên xong rồi không load nổi. If you go into a website it doesn't load, something wrong, really, yeah. Còn người ta có xu hướng tin tưởng những cái trang web mà được xây dựng tốt, with many positive reviews, với nhiều những cái gọi là reviews, những bình luận tích cực á, từ những người khác. Also, the job market is going to get tougher and more tough. Kéo dài và chữ F nha các bạn. Tough, khó lắm. The job market is just going to get tougher. Cái thị trường lao động nó chỉ có thể nó trở nên khó hơn, and more competitive. Nó càng ngày càng trở nên cạnh tranh hơn, mang tính cạnh tranh hơn. So it's no surprise that chẳng có gì đáng ngạc nhiên rằng people are spending more and more time on building and maintaining their social media accounts. Chẳng có ngạc nhiên gì rằng con người ta đang dành ngày càng nhiều thời gian hơn để xây dựng và bảo trì, bảo quản những cái tài khoản mạng xã hội của họ. So you can see here, of course Samuel and his wife care. So true, number 3 is true. Câu 3 sẽ là đúng. Đương nhiên là họ care rồi cho trẻ con, cho con của họ. Number 4 is of course, they don't want their children. Do they want their children to spend more time on their phones? Họ có muốn trẻ nhỏ của họ dành nhiều thời gian trên điện thoại không?
This one is no information. They just want their children. They want their children to focus on music and other habits, right? But we don't know if they wanted their children to spend all time on their phones. Not, and there's no contradiction. There's nothing opposite that you can see in the listening part either. Nó chẳng có cái gì mà nó đối nghịch, nó contradict, nó không có đối nghịch với lại cái nội dung này, và cũng chẳng biết được là hiểu họ có muốn con họ dành nhiều thời gian trên điện thoại hơn hay không. So that's why it's no information for number 4. Number 5. It's getting harder and harder to land a good job these days. Ngày càng khó hơn để có được công việc tốt ngày nay. So number 5 is true, of course. Okay, because why? They say the job market is just going to get tougher and more competitive. Người ta nói là thị trường lao động chỉ có thể ngày càng khó nhằn hơn và cạnh tranh nhiều hơn. So it means that it's getting harder and harder to land a good job these days. Có nghĩa là ngày càng khó hơn để có được, nắm được một cái công việc tốt ngày nay. Okay, let's continue. Miss Mo, please. Well, I couldn't agree more. Well, I couldn't agree more. There are other things we need to watch out for. There are other things we need to watch out. Watch out. We need to watch out There are for. other things we need to watch out for. Though online scams, pedophiles, and cyberbullying. These days, some people abuse websites and apps for illegal activities, trying to scam people into giving away their money or bank account information. Too bad the law in this country isn't strict enough to deal with such crimes. Pedophile là những kẻ mà những kẻ ấu dâm á, pedophiles. So basically, pedophiles is the one that try to find children. They try to find children and to do bad things with them. Những kẻ ấu dâm á, pedophiles. Cái chữ phile là yêu. Pedo means children. Pedophiles mean to love. Phile means to love. Pedo means children, but it doesn't mean to love children, you know. Pedophiles mean those sick people, very sick, những người rất là bệnh hoạn đúng không ạ? Very sick people who find children to do bad things with them. Tìm trẻ nhỏ và làm những điều rất là tệ với chúng. Những kẻ ấu dâm, pedophiles, and cyberbullying. Cyberbullying, bắt nạt trên mạng. Okay, where are you now, Miss Mo? Tiếp tục đi, Mo. Can you read? Continue. These days, some people abuse websites. These days, some people abuse websites and apps for illegal activities. Illegal. Cái từ này gốc của nó là legal, thì là illegal. See, Illegal. This one is legal, so illegal activities. Illegal activities, trying to scam people into giving away their money or bank account information. Too bad law in the countries isn't strict enough to deal with Isn't strict enough to deal with such crimes. Such crimes. Okay, very good. Now, bây giờ, well, I couldn't agree more. Well, thì em cũng không thể nào đồng tình hơn được nữa. I couldn't agree more. Tôi không thể đồng ý hơn, tức là tôi hoàn toàn đồng ý. So it means I totally agree. Tôi hoàn toàn đồng ý. Tôi không thể đồng ý hơn được nữa, tức là tôi hoàn toàn đồng ý. There are other things we need to watch out for. Có những thứ khác mà chúng ta cần phải watch out. To watch out. Cẩn trọng. Xem chừng. To watch out means like to be careful. To be careful with something. Chúng ta phải cẩn trọng. Watch out for. To watch out for something. I think it's watch out for. So you need to remember these things go together. Những cái từ nó đi kèm với nhau nha. To watch out for. To be careful with.
For example, online scams or online frauds, những cái vụ lừa đảo trên mạng. Pedophiles, những kẻ áo dâm, and cyberbullying, bị bắt nạt trên mạng. These days, some people abuse. So we have the word abuse. So abuse là lợi dụng, lạm dụng. To abuse someone or something. Lợi dụng, lạm dụng ai đó hoặc cái gì đó. Ngày nay con người ta lạm dụng những cái website và cái apps cho những hoạt động bất hợp pháp. Illegal activities, cho những hoạt động bất hợp pháp. Trying to scam people, tìm cách mà lừa con người ta. To scam someone into giving away their money. To scam someone into giving away their money, lừa người nào đó vào chuyện mà cho tiền của họ luôn. Giving away their money or bank account information, hay là thông tin về tài khoản ngân hàng. Bank account information. Okay, too bad the law in this country. Quá tệ là cái luật ở trong đất nước này. Too bad the law in this country isn't strict enough. Luật ở trong nước này không có strict enough, không có đủ mà strict, không có đủ nghiêm khắc. Luật nghiêm khắc. Luật nghiêm khắc để mà đương đầu với lại những cái tội danh, những cái tội phạm như vậy. To deal with such crime. To deal with crime. Đương đầu với tội phạm, vụ án. Okay, this one please. That's true. There are different layers. That's true. There are different layers of cyberbullying. Cyberbullying though. Some people just like to badmouth or defame others. Some people just like to badmouth or defame others online and create grammar simply to make the others feel more vulnerable and to feel better about themselves. More vulnerable and to feel better about themselves. I've been reading this interesting. Reading, I have been reading this interesting research article. I've been reading this. I've been reading this interesting research article. I've been reading this interesting research article. Interesting research article, and it says that people tend to behave closer to their true nature once in online space. Closer to their true nature once in online space, because there are no direct consequences. Because there are no direct consequences. Số nhiều, plural. Consequences. Yes. No direct consequences. Direct. Direct consequences. Direct consequences. Okay, very good. That's true. Đúng như vậy, đúng không? There are different layers of cyberbullying. Có nhiều cái layers, có nhiều cái tầng hoặc là lớp, có nhiều cái tầng của cái chuyện mà bắt nạt trên mạng, tức là có nhiều cái mức độ. There are several layers, so it means level, mức độ của cái chuyện bắt nạt trên mạng đâu. Some people just like to badmouth, cái miệng xấu. Badmouth, cái miệng xấu. To badmouth là to badmouth others
It means nói xấu sau lưng người khác. Or defame others. To defame others. Fame means sự nổi tiếng, so defame làm cho mất giá, làm cho mất đi hình ảnh, làm mất đi hình ảnh, làm mất giá, hay còn gọi là dìm hàng ai đó trên mạng. And to create drama, và tạo ra những cái drama. To create drama simply to make others feel more vulnerable, đơn thuần để làm cho người khác cảm thấy more vulnerable. Of course, more vulnerable. Tôi nhớ là UL nha. You out là out, cho nên là vulnerable. More vulnerable. It means dễ bị tổn thương, dễ bị tổn hại hơn, làm cho người khác cảm thấy dễ bị tổn hại hơn, dễ bị tổn thương hơn. And to feel better about themselves, và cảm thấy tốt hơn về chính bản thân mấy cái người đi dìm hàng. To feel better about themselves. I've been reading this interesting research article. Tôi đã và đang đọc cái interesting research article, một bài mà nghiên cứu, một bài nghiên cứu thú vị này. And it says that, và nó nói rằng people tend to behave closer to their true nature. Closer to their true nature. Gần hơn, con người ta có xu hướng là behave, hành xử giống hơn với lại cái bản chất thực sự của họ. Ở trong cái gọi là không gian mạng, online space, không gian mạng. Bởi vì there are no direct consequences, bởi vì không có những cái hậu quả trực tiếp. There's no direct consequences, những hậu quả trực tiếp. Tại vì nói xấu trên mạng đâu có bị đánh, đâu có bị ăn đập đánh liền đâu, đâu có bị người ta chửi liền đâu. Còn có khi gặp mặt này thử nói xấu xem. It's like there's no direct consequences. It means like if you badmouth someone in front of them, of course there will be immediate consequence. They will kill you. They will try to defend themselves. That is a direct consequence. Đó là cái hậu quả trực tiếp á. But if you defame others online, sometimes people cannot defend themselves online. You know, đôi khi con người ta phải defend bản thân, không thể nào mà tự phòng vệ bản thân trên mạng được một cách dễ dàng. So there are no direct consequences. Không có cái hậu quả trực tiếp, trừ khi em có nhiều bạn trên mạng. Unless you have a lot of friends online, then they can defend you. Thì họ có thể defend, chống lại cái kẻ mà defame em. Alright, so where's that? Yeah. Okay, let's continue. You mean when hiding behind fake accounts? You mean when hiding behind fake accounts, people can just swear, or make up stories to harm the others. Of course, nobody knows who is behind those. Exactly, clone accounts. Clone. Clone. C-L-O-N-E. Clone. Account. Clone. Clone accounts. Clone accounts are everywhere now. They often provide links to pornography websites. Or try to lure. L-U-R-E, lure. Try to lure gullible people onto their own schemes. On their own onto their own schemes. Their own schemes. It's so annoying that I have to keep reporting them. It's so annoying that
I have to keep I have to keep reporting them from time to time. We also have to be aware that the people aware aware have to be aware có chữ aware at the end. aware that the people they are interacting with that they are online interacting with online potentially on who they say they are. There are a lot of dangerous people trying to lure children into sex trafficking and other horrendous rings that exist. Horrendous rings that exist. Horrendous rings that exist. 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 Okay, yeah. So we should also make sure that our children stay protected while being online. Come on, yeah. Yeah. So we should. Yeah. So we should also make sure that our children stay protected while being online. Yes. Okay. Yeah, cho nên chúng ta cũng nên phải đảm bảo rằng những đứa trẻ chúng ta nó stay protected, nó phải được giữ cho là bảo vệ, được giữ cho được bảo vệ trong khi mà nó ở trên mạng. Stay protected while being online. You mean ý anh là ý anh chị ông bà là ý anh là you mean when hiding behind fake account, khi mà hide trốn đằng sau cái đó, to hide behind something, trốn đằng sau cái gì đó. When hiding behind fake accounts, khi trốn đằng sau những cái account giả mạo, fake accounts, những tài khoản ảo, những tài khoản giả mạo. People can just curse, con người ta chỉ có thể là curse, to curse, kéo dài, curse, to curse là chửi bới, to swear là nói tục, to swear, to swear, to swear có nghĩa là nói tục, hoặc là I swear tức là tôi thề thốt, nói tục. Or make up story, to make up stories, bịa ra, dựng chuyện ra, hoặc dựng chuyện ra. To harm the others, để mà gây hãm hại người khác. To harm people, hoặc to harm others, làm hại người khác, đi hại người. Of course, nobody knows who is behind those. Đương nhiên không ai biết được ai đứng đằng sau những cái đó. Who is behind those? And sadly, clone account, và rất là đáng buồn là clone accounts, những account, những tài khoản ảo, tài khoản clone nó nhìn như là con nhân bản, nhân giống vậy, nó một đống luôn. Những tài khoản ảo nhìn y chang nhau rồi đó, nó chỉ khác tên thôi. It's just different name but they're all the same. Clone accounts, những tài khoản ảo giống y chang nhau, nó khắp nơi luôn á, everywhere now. They often provide links to pornography website. Chúng thường cung cấp những cái links, đường links đến những cái gọi là pornography websites, những trang web 18 cộng. Or try to lure people, dụ dỗ. Nó giống như nó có dùng một cái từ mà dân gian gọi là lùa gà. Dụ dỗ, lùa gà. Lure people, to lure, gullible. Let's check this word out. Gullible. Hai âm xoa nha. Gullible.
Gullible people. Gullible means dễ bị lừa, nhẹ dạ cả tin. Easily deceived, dễ bị lừa nè, or easily tricked nè, dễ bị tricked nè, dễ bị lừa nè. Too willing to believe everything that other people say. Quá sẵn lòng tin, quá sẵn lòng để tin bất kỳ thứ gì mà người khác nói, tức là dễ bị lừa, dễ bị gạt, nhẹ dạ cả tin. Gullible. To lure gullible people onto their own scheme, để mà lừa những cái người mà dễ bị nhẹ dạ cả tin đó, vào những cái chiêu trò của chúng. Scheme. Scheme, chiêu trò, bánh lưới của chúng. Ví dụ như một cái chiêu trò đó chính là bán hàng đa cấp. One of the schemes that is very often used is multi-level marketing. Tiếp thị đa cấp đó. Tiếp thị đa tầng đó. Tiếp thị đa cấp, nó gọi là multi-level, nhiều cấp độ, đa cấp. Multi-level marketing, tiếp thị đa cấp. Or we call them Ponzi schemes. Hay còn gọi là Ponzi schemes. Because the person who created that system is called Ponzi. Cái người mà sáng tạo ra cái hệ thống như vậy đó tên là Ponzi. And it is one of the most debatable system. Một trong những cái hệ thống mà bị debate, bị tranh luận, tranh cãi gay gắt luôn á, trong vòng thế kỷ vừa qua luôn á. Alright, it's so annoying that I have to keep reporting them. Thật là bực mình. Thì cái này nó thể hiện cái bản chất của cái việc đó là nó bực mình, đáng bực mình. I use the word annoying because I describe the nature of the fact that you see those people all over the net. Miêu tả cái sự việc là mình thấy những cái người này khắp trên mạng luôn. This is annoying. Thật là đáng, thật là phiền. Rồi tôi phải keep reporting them, phải tường thuật, phải báo cáo hết chúng. From time to time. From time to time. Vào lúc này lúc khác, vào lúc này lúc khác, thì tôi cứ phải report hoài luôn á. We also have to be aware that to be aware we also have to be aware that có ý thức rằng, chúng ta phải ý thức rằng the people that they are interacting with, những người mà họ đang interact. Inter là giữa hai bên, act là hành động, interact là tương tác. To interact with someone or something. Các bạn nên connect rồi. No, connect kết nối khác với lại tương tác nha. Tương tác là hai bên nó hoạt động qua lại với nhau. Một bên làm một hành động, một bên kia nó đáp lại. Nó chính là tương tác với nhau. Còn connect là nó có một cái sự liên hệ với nhau thôi, chứ nó không có làm gì nhau hết đó. Yes. So interact and connect is like two different words. Interact means someone do something and the other reply, respond. Một người làm cái gì đó, someone do something, the other respond. Một người khác, người ta hồi đáp lại. To connect means like you know that person, yeah. Mình biết người đó thôi, but they don't do anything. Mà không làm gì đó. Tương tác với ai đó hoặc cái gì đó, chúng ta phải chú ý rằng những người mà họ đang tương tác với trên mạng potentially có tiềm năng là potential, tiềm năng. Thì có tiềm năng là potentially, họ không phải là những cái người mà họ nói họ là đâu. Tức là về bản chất họ chẳng phải là cái người mà họ giới thiệu đâu. They are not the people who they introduce themselves, you know. They are not the person who they say they are. There are a lot of dangerous people. Có rất là những cái người mà nguy hiểm. Trying to lure children. Dụ dỗ trẻ nhỏ. To lure children vào những cái gọi là sex trafficking. Hành vi trafficking. What is trafficking? Trafficking nó liên quan traffic, đó là có liên quan giao thông không? Yes, it's related to traffic somehow, but it's illegal. Traffic là
giao thông, nhưng mà trafficking là một hành động rất là bất hợp pháp luôn. Trafficking là nạn buôn người. Nạn buôn người. Trafficking means like you try to traffic people into another country. You try to bring people illegally. Trying to bring people illegally into another country. Tìm cách đem người một cách bất hợp pháp vào một đất nước khác. Think about what happened a few years ago. 17 Vietnamese died in a container in England, remember? 17 Vietnamese died in a container in England. Cái vụ 17 người Việt Nam chết trong container ở bên nước Anh đó. That is trafficking. Okay, we have sex trafficking. What is that? Sex trafficking là nạn buôn người để bắt làm nô lệ, bắt làm nô lệ tình dục đó. So they basically trafficking is like they try to lure children to another country, into another country, and then use them as sex slave. Use them as sex slave, nô lệ tình dục. And other horrendous. Horrendous means extremely. It means absolutely horrible. Cực kỳ tồi tệ, cực kỳ khủng khiếp. Other horrendous rings, những cái gọi là cái mạng lưới, cái rings, giống như một cái nhẫn, giống như một cái vòng đó, một cái mạng lưới, nguyên một cái mạng lưới mà nó rất là kinh khủng như vậy mà nó tồn tại. And other horrendous rings that exist, mạng lưới tội phạm. It's like a ring of illegal people, you know, ring of criminals. Yeah, so we should also make sure that our children stay protected. To stay protected means to remain safe. Được an toàn, được bảo vệ, tức là remain safe. Trong khi ở trên mạng, chúng ta phải đảm bảo trẻ nhỏ của chúng ta, mấy đứa con ta được bảo vệ trong khi trên mạng. Alright, so basically here, number 6, internet users should take things with a grain of salt. Những người sử dụng mạng internet nên là xem xét mọi việc với một cái hạt muối, tức là sao? Take things with a grain of salt means think carefully, do not trust everything. Nghĩ cẩn thận, đừng có lúc nào cũng tin. As some content may be fake and even harmful to them. Với một số nội dung trên mạng có thể là giả mạo hoặc còn gây hại với họ. So this one, number 6 is true, of course. Số 6 đương nhiên là đúng rồi. Number 7, it's there is often strict verification of news or posts online. Thường có những sự kiểm duyệt thông tin rất là chặt chẽ và post trên mạng là không có. It's wrong, it's false. Because why? Because basically this is something that happens a lot online that Samuel and Grace mentioned. So there is no one to check them. There's no strict verification right now. The law in this country isn't strict enough to deal with such crime, đó. You see? Too bad the law in this country isn't strict enough to deal with such crime. Quá tệ là luật trong đất nước này nó không có đủ nghiêm khắc để đương đầu với những cái tội danh như vậy, những cái vụ án như vậy. So it means that there's not often strict verification of news and posts online. Có nghĩa là chẳng có cái sự kiểm duyệt thông tin gì mà khó, kiểm duyệt thông tin mà chặt chẽ đâu trên mạng đâu. So this is false. Alright. Okay, I believe that you can feel on these things and I do not need to explain it. Thầy tin là mọi người không có cần phải giải thích này ha. Okay. Okay, let's go to problems and solution now. Bây giờ chúng ta qua phần về vấn đề và giải pháp nè. Let's go to 1.5 now. There are many problems with social media. Consider if there is or there are too much, too many, too little, or too few of the following. Of course, too much and too little are for uncountable nouns. Quá nhiều, too much,
Quá ít, too little là dùng cho những cái danh từ không đếm được. Too many and too few are for countable nouns. Còn cái too many và too few là dành cho đếm được. So look at this one. Miss One, please. Miss One, please. Do you think there are too many or too few advertisements or spams? Có quá nhiều quảng cáo hay là tin rác không? Yes. In website online, On online website. Online websites. In online website, there are too many advertisement. Advertisement. Alright, bây giờ cái nào mà được in ra mình sẽ dùng giới từ là in. So whatever that is printed out, we use in. For example, in newspapers, in books. The other cases we use on, okay? Các trường hợp còn lại mình xài on hết. Yes. For example, on TV, on the internet, on Facebook, on Twitter, on TikTok, on YouTube, on something. Okay. Alright, so Mr. Nguyen, please. Do you think there are too much or too little information online? Yes, I think too much information online because you think there is too much too much information online? Yes, online because because today the internet development and it has many information. Many information I access them. Okay, there's too much information you can access, right? Có thể tiếp cận quá nhiều thông tin. Okay, so like think about it. When you want to search for something, em muốn search một cái gì đó, are there too much or there are too little information about them? Yes, I want to search about anything. I need to go Google and there is too much information about them. Oh, I see. So Miss Ma, do you think there are too many people online? Or there are too few people online? Yes, I think there are too much people online. Too many people đếm được. People is plural. There are too many people online. Số nhiều. People online. And I think the internet give me a great way to make friends around the world. To make friends around the globe, around the world. Around the world. And knew more about them and their cultures. Just don't make friends with random people, in other country. Đừng có kết bạn những người mà ngẫu nhiên ở nước ngoài nha, There are a lot of scams, có rất là nhiều cái vụ lừa đảo luôn á. There are a lot of scams. One very typical scam is the Nigerian prince, hoàng tử người Nigeria. Cái đó là một trong những cái scam rất là phổ biến trên mạng luôn á. The so-called Nigerian prince. Cái mà được gọi là hoàng tử Nigeria. Tôi sống ở đất nước này, Nigeria, tôi có tiền này nọ nhưng mà tôi cần tìm người yêu, cần something like that. This is a very typical scam, a Nigerian prince. They try to lure women.
into talking to them and be friends with them, and then they will ask for money or something like that. Dụ dỗ, thường là dụ dỗ phụ nữ, xong rồi kết bạn, xong rồi bắt đầu làm thân, rồi mới bắt đầu hỏi mượn tiền chẳng hạn, something like that. A very popular scam. Okay, another scam is often from India. Một những cái scam khác là hay đến từ Ấn Độ. Yeah. Alright, so Miss Ma, what do you think? Is there too many or too few online dramas these days? Những drama trên mạng. There are too much online drama these days because it's You mean there is too much online drama? Yeah. I think because it's very thu hút là because it's very alluring. Oh wait, you can use the word attractive. attractive Or alluring. Drama about IELTS. Yeah, exactly. Drama about IELTS. A lot of dramas about IELTS. About the IELTS exam, yeah. Okay. Okay, so Miss Huân, what do you think? Is there too much work, too much money, too much time, or too much privacy online? What do you think? Privacy. So we have the word privacy. Privacy là sự riêng tư. Tôi nghĩ có quá nhiều sự riêng tư, quá nhiều công việc, quá nhiều tiền hay quá nhiều thời gian trên mạng không? Do you think there's too much work, money, time, or privacy online? On social media? Yes, I think there are too much work in Careful, these things are uncountable. Tất cả 4 từ này đều không đếm được nha. So yes. there is too much. There is too much work in online. We can see những cái title, những cái We can see job offers. Những lời đề nghị làm việc, hoặc là post đăng tuyển. Okay, we can see job offers a lot online, right? Yeah, we can see many job offer, and but we can Yes. bị lừa là gì ta? We can get scammed. Scam. We can get scammed. Chúng ta có thể bị lừa. Dễ dàng. Yes. We can get scammed easily. We can We get can get scammed. easily. We can get scammed easily. And Yes. All right. All right. How about irrelevant posts? We have the word irrelevant. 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 Irrelevant means không có liên quan. So we have the word relevant. Relevant. Relevant là có liên quan, so it's related. It is related. Có liên quan. So we have irrelevant. Post, những bài đăng không liên quan. Những bài đăng nhảm nhí không liên quan. Miss Huân, what do you think? Are there too many or too few irrelevant posts online these days? yes, there are too many irrelevant posts, and I think they're unhelpful for us. Yes. And even make me bực bội. It makes me feel Khó bored, chịu. right? Tôi cảm thấy bực mình. It makes me feel annoyed.
So we have the word annoying. This is an active adjective. Tính từ chủ động annoying, nó thể hiện bản chất sự vật sự việc là nó gây ra khó chịu. But Yes. we can use the passive adjective annoyed to talk about our feelings or our status. Tính từ bị động annoyed nói về cái cảm giác hoặc là cái trạng thái của chúng ta. So it can make me feel annoyed. Alright, so Nghiêm, how about educational content? Nội dung giáo dục thì sao? What do you think? Online, do you see a lot of educational content? Yes. I can see many jobs about education content in social media. On social media, on groups, on Facebook, for example. Yes, right? Facebook. Yes. And on YouTube, you can see videos by Mr. John. so many videos, yeah. to see videos is a way to make money. Of course, it's a way to learn and to make money too. Một cách để học và để mà kiếm tiền. Well, that's actually a good way. So how about job opportunities, Mr. Nghiêm? Do you see are there many or to fill job opportunities on social media? Những cơ hội công việc. Yes, I think if I good about If I am good at, nếu if tôi I am giỏi về cái gì đó, good if at, I am good at something, good at something, I can I can do remote about in other country. Yes. Okay. Miss Mer, what do you think? Are there a lot of privacy online? Có nhiều cái sự privacy, có nhiều sự riêng tư trên mạng không? Are there a lot of privacy online? Too little or too much privacy online? I think it's too little privacy online because people share many things about their life online. Exactly, they share a lot of things about themselves online. They share their vacation pictures. Đi đâu cũng share. They share their vacation pictures. Những hình đi biển, đi này nọ. They share vacation pictures. What else? They share gym photos. They share gym photos. They share their achievements. Những thành quả. Well, people often do that because it creates job opportunities for them. Nó tạo ra được những cái cơ hội làm việc cho họ. So that's why people share achievements as well. Người ta sẽ share những cái thành quả đó. Okay, let's go to 1.6 now. You need to listen to audio file 22B and decide the topic they talk about. Các bạn nghe audio file 22B đi và sau đó quyết định là cái chủ đề họ nói về chủ đề nào trong tất cả chủ đề đây. Based on exercise 1.5 above. And then 1.7. There are verbs that can be used with problem or issue. Có những cái động từ mà nó có thể được sử dụng với cái chữ problem hay chữ issue. So the word problem, it's a noun. That means vấn đề hoặc là thứ cần giải đáp. Like for example, we have a math problem. A math problem, nó là một bài toán cần được giải. So the word problem is neutral. Cái từ problem là một cái từ rất là trung tính luôn á, nó không có mang nghĩa xấu. Problem doesn't mean bad. But the word issue is also neutral as well. Cái từ issue nó cũng rất là hiền, nó trung tính, nó không có tích cực cũng chẳng có tiêu cực.
It's not positive, but it's not negative either. It's just neutral. Problem is also the same. But there are verbs that can be used with problem or issue. Có những cái động từ nó thường được sử dụng, có thể được sử dụng với cái từ problem hoặc là chữ issue. You need to listen again to audio file 22B again and write them down. Mình phải biết được cái từ nào hay đi kèm với từ nào. Say again. Cái issue nó có bằng với cái matter. It's a matter. Yeah, it's a matter. Vấn đề matter. What's the matter? Có vấn đề gì vậy? Okay, similar. They have similar meanings. They are synonyms. Chúng là những từ đồng nghĩa synonyms. Okay. Okay, you need to know which word can often go with what. Chúng ta cần biết là những từ nào đi kèm với nhau. Listen to audio file 22B again and write them down. Like, ví dụ như là từ nào đi kèm problem. For example, to solve a problem. For example, to solve a problem. To fix an issue. Something like that. Để sửa chữa một cái vấn đề nào đó. Để giải quyết một vấn đề, to solve a problem. For example, like that. Alright, you need to listen to it, okay? Now, sorry, what did I... Okay, what did I click on? Mình click vào cái gì vậy? Okay, share sound, stereo. Alright, let's listen to it now, class. See what topic they talk about. Nhìn xem họ nói về cái chủ đề nào đã. And then what word go with problem or issue, okay? Hai cái task này luôn nha, 1.6 and 1.7. 22B. Betty and Christina are talking. Moment. Let me make it like 80%. Betty and Christina are talking about things they see on social media. Oh wow, look at this. Ben, the famous singer, has just come out as gay, and his female fans were so sad that they posted a lot, telling people how disappointed they were. It's all over my newsfeed now. Oh, these days people can exploit the media hype for attention. So maybe it is part of what famous people do, to boost their online presence, you know. It's quite trivial to me, to be honest. Agreed. But at least I think those stories fill up the time people spend surfing the web. You won't believe how many people are willing to devote their time to form fan clubs or anti-fan clubs online, to support their idols, or spending their energy to defame someone they don't like. Yeah, it seems so ridiculous, doesn't it? The number of fans and anti-fans of celebrities are often huge, and I usually see them fighting an online war against each other, just because someone started with an insult, maybe about a new song or an appearance on stage. Oh, what are these? So many posts about technology, investing, or topics that I don't care about. Do you think our phones are spying on us? Yesterday I came to a cafe to work, and I heard people talking about those things, and now advertisements and posts about them are all over the place. Oh, for sure. Phones do spy on us so that they can target customers with specific adverts according to their interests, in order to help sell them products. It's so bad, but that's how it's always been. People need to raise awareness about this problem sooner or later, because this is our own personal information, and I think it's so wrong for companies to do so. It's very annoying because people feel that they are always being watched, and there is very little that we can do to address this issue right now when people are so addicted to being online. That sounds bad. Soon, companies will have to face criticism due to this kind of thing being exposed. Privacy is a human right that everybody deserves to have. But I think tackling this issue won't be easy, as you know how powerful companies and corporations are. Unless they cause real-life problems like environmental or disrupting the Wi-Fi signal that the public will protest against, otherwise things will be the same. Well, they say that when a problem presents itself, identifying it is the first step. Trying to solve or address it is another thing. This is another hard or another difficult audio file, isn't it?
because the topic is difficult. Cái chủ đề của nó không hề dễ. Okay, let's try again. So we need to see which topic they talked about at 80%, 80%. Betty and Christina are talking about things they see on social media. Oh wow, look at this. Ben, the famous singer, has just come out as gay, and his female fans were so sad that they posted a lot, telling people how disappointed they were. It's all over my newsfeed now. Oh, these days people can exploit the media hype for attention. So maybe it is part of what famous people do, to boost their online presence, you know. It's quite trivial to me, to be honest. Agreed. But at least I think those stories fill up the time people spend surfing the web. You won't believe how many people are willing to devote their time to form fan clubs or anti-fan clubs online, to support their idols, or spending their energy to defame someone they don't like. Yeah, it seems so ridiculous, doesn't it? The number of fans and anti-fans of celebrities are often huge, and I usually see them fighting an online war against each other, just because someone started with an insult, maybe about a new song or an appearance on stage. Oh, what are these? So many posts about technology, investing, or topics that I don't care about. Do you think our phones are spying on us? Yesterday I came to a cafe to work, and I heard people talking about those things, and now advertisements and posts about them are all over the place. Oh, for sure. Phones do spy on us so that they can target customers with specific adverts according to their interests, in order to help sell them products. It's so bad, but that's how it's always been. People need to raise awareness about this problem sooner or later, because this is our own personal information, and I think it's so wrong for companies to do so. It's very annoying because people feel that they are always being watched, and there is very little that we can do to address this issue right now when people are so addicted to being online. That sounds bad. Soon, companies will have to face criticism due to this kind of thing being exposed. Privacy is a human right that everybody deserves to have. But I think tackling this issue won't be easy, as you know how powerful companies and corporations are. Unless they cause real-life problems like environmental or disrupting the Wi-Fi signal that the public will protest against, otherwise things will be the same. Well, they say that when a problem presents itself, identifying it is the first step. Trying to solve or address it is another thing. Okay. Nghe rõ hơn cho mọi người những cái từ liên quan đến problem hoặc là issue. Try to listen again at 80%, 80% lần nữa này. 80% once again. Betty and Christina are talking about things they see on social media. Oh wow, look at this. Ben, the famous singer, has just come out as gay, and his female fans were so sad that they posted a lot, telling people how disappointed they were. It's all over my newsfeed now. Oh, these days people can exploit the media hype for attention. So maybe it is part of what famous people do, to boost their online presence, you know. It's quite trivial to me, to be honest. Agreed. But at least I think those stories fill up the time people spend surfing the web. You won't believe how many people are willing to devote their time to form fan clubs or anti-fan clubs online, to support their idols, or spending their energy to defame someone they don't like.
Yeah, it seems so ridiculous, doesn't it? The number of fans and anti-fans of celebrities are often huge, and I usually see them fighting an online war against each other, just because someone started with an insult, maybe about a new song or an appearance on stage. Oh, what are these? So many posts about technology, investing, or topics that I don't care about. Do you think our phones are spying on us? Yesterday I came to a cafe to work, and I heard people talking about those things, and now advertisements and posts about them are all over the place. Oh, for sure. Phones do spy on us so that they can target customers with specific adverts according to their interests, in order to help sell them products. It's so bad, but that's how it's always been. People need to raise awareness about this problem sooner or later, because this is our own personal information, and I think it's so wrong for companies to do so. It's very annoying because people feel that they are always being watched, and there is very little that we can do to address this issue right now when people are so addicted to being online. That sounds bad. Soon, companies will have to face criticism due to this kind of thing being exposed. Privacy is a human right that everybody deserves to have. But I think tackling this issue won't be easy, as you know how powerful companies and corporations are. Unless they cause real-life problems like environmental or disrupting the Wi-Fi signal that the public will protest against, otherwise things will be the same. Well, they say that when a problem presents itself, identifying it is the first step. Trying to solve or address it is another thing. Ok. Rồi, mọi người nghe được không? Okay, just be honest. Have you been able to figure out, to listen to things here? Class? Yes. Okay, don't worry. I know this is hard. Đương nhiên là thầy biết là thầy tạo ra cái form này là biết là nó khó rồi. I know it's hard, of course. Okay, so which topic they talk about? Họ nói về chủ đề nào nè? Online drama. Online drama, of course. What else? Spam. Advertisement. Yes. Spams as well, yeah. Yeah. What else? Irrelevant post. Irrelevant posts, những cái post không liên quan. Yeah, anything else? And privacy. Privacy. Okay, let's check this word out. I want to know, and I'm sure you want to know as well, how to pronounce it. So there are two ways to pronounce it. Privacy. Privacy. Or Privacy. privacy. So both are okay. Hai cách đọc đều được hết nha. Okay, so for 1.6, what do we have? We have irrelevant post, online drama, advertisement or spam. Chúng ta có chuyện privacy về cái chuyện mà riêng tư and time as well. Okay, so what word can go together with problem and issue we have here? Chúng ta có một số từ hay đi kèm với lại problem và issue, đó là cái gì? So we have to solve a problem. Basically, you can use these words together with a problem or issue as you choose. Mình xài mấy cái từ này chung với cái từ problem hoặc issue đều được nha. As you choose, you can choose whatever that comes with problem or issue. Like for example, to face problem or to face issue. Đối mặt với vấn đề, nó có chữ với nhưng mà không có giới từ là with nha các bạn. Chỗ này là face something thôi. There's no preposition with face here in this case. To face problem
To face issue, to face a problem or to face an issue. Đối mặt với một vấn đề. Ok. Address thì danh từ là cái địa chỉ, nhưng mà động từ address là đụng tới, đụng vào cái gì đó, chạm vào, đụng tới cái gì đó. To address, let's look at the word address as verb. Address as a verb means to speak or to write to someone. Address someone tức là giống kiểu mà mình nói chuyện với ai đó, hoặc là mình muốn viết thư cho người nào đó. To address someone. But it also means to give attention to or deal with a matter or problem. Đương đầu với cái gì đó, hoặc là để cho con người ta chú ý đến vấn đề nào đó, nhắc tới, đụng tới vấn đề nào đó. To address a problem or an issue. Nhắc tới, đụng tới một vấn đề. Địa chỉ mà, tìm tới, đụng tới, nhắc tới. Okay, so deal with, we have also have the word deal with a problem or deal with an issue. Đương đầu với một vấn đề. To tackle, but the word to tackle often go together with an issue. Cái từ tackle đó hay đi kèm từ issue hơn là từ problem. Tackle often go together with issue much more than a problem, okay? And the word solve actually often go together with the word problem. Cái từ solve hay đi kèm từ problem và từ tackle hay đi kèm từ issue. It's like that. Giải quyết vấn đề. To cause a problem or to cause an issue. Gây ra một vấn đề. To raise. You know the word raise your hand. Giơ tay lên. Raise your hand. To raise your hand. Giơ tay lên phát biểu. So the word to raise an issue, to raise a problem means đưa ra bàn tán, đưa ra bàn bạc, chỉ ra một vấn đề. To point out a problem. Chỉ ra, point out a problem or an issue. Chỉ ra, to point out, to raise a problem or an issue. Đưa ra vấn đề để tranh luận. To raise it so people can talk about it. To raise an issue, to raise a problem so people can talk about it. Đưa ra một vấn đề người ta phải tranh luận. Alright, identify. To identify. To identify a problem or an issue. Identify là xác định ra danh tính. Identification paper, ID, you know, ID card. So identify a problem or an issue. Xác định ra vấn đề. Xác định ra vấn đề. To, next one, to present. To, động từ to present. To present a problem or an issue. Trình bày ra một vấn đề. To present an issue. Hoặc là trình bày ra một vấn đề, hoặc là to present an issue also means like to cause an issue or a problem. Cái từ present là trình bày ra, nhưng mà nó còn có nghĩa là gây ra vấn đề nữa. Alright, to solve, to resolve. Okay, you know what resolve means? Re mean again, một lần nữa. To resolve mean you try to resolve. To resolve. To resolve mean you try to solve it until the issue is completely solved. Ráng giải quyết cho xong. Giải quyết cho dứt điểm một cái gì đó. To resolve an issue or a problem. Giải quyết cho dứt điểm. Tại vì nhiều khi cái vấn đề giải quyết một lần không xong đâu nha.
Sometimes a problem or an issue cannot be solved in one time, at one time, you know. You have to do it several times. Phải làm nhiều lần nó mới giải quyết được. Okay. Okay, so we have 22B, which is quite a lot. Once again, we don't have enough time to go through this one, so let's go to 1.8 now. Chúng ta không có thời gian để mà đi qua cái này lắm đâu, cho nên mình để lần sau đây. Let's do it next time. Now, let's go to 1.8. Complete the sentences using the verbs you wrote in exercise 1.7. Đó, những cái động từ mình vừa mới viết ra hồi nãy giờ luôn á. Ở 1.7. All the verbs you wrote in exercise 1.7. Like here. Face, address, deal with, tackle, cause, raise, identify, present, solve, and or resolve. You have to use these words and try to put in here. Okay. Phải sử dụng những cái câu này, mình phải dùng những động từ mình vừa mới viết ra ở bài 1.7 để mình điền vào mấy cái chỗ này với cái dạng chính xác của nó in its appropriate form. Okay. Alternative answers are possible. Đương nhiên là điền từ thì cái kiểu này thì có thể có nhiều câu trả lời khác nhau. Okay, so you have 6 sentences. 6 câu. Okay, try to solve it. You have about 2 minutes. 2 phút nha. Okay, let's do it now. Okay, có 1.8 nè. You need to, okay, number 1 is the problem was, cái vấn đề được gây ra bởi một con chuột chết đằng sau cái tủ lạnh mà nó có mùi rất hôi. The problem was caused by a dead rat behind the fridge, which stank so bad. So we have the verb stink, stank, stank. Động từ to stink, mùi hôi á, có mùi hôi. To stink means like it smells very bad. Okay, câu số 2. Okay, so number 1 it's basically cause. Number 2, you can use the word raise, address, or tackle. Số 2 là có 3 đáp án là raise, address, or tackle. The problem was, we need to raise these issues during the meeting. Chúng ta cần phải raise những cái vấn đề này ra. Cần phải đưa ra những vấn đề này trong cái buổi họp. Address, hoặc chúng ta có thể đụng tới những vấn đề này trong buổi họp. Or we can tackle these issues during the meeting. Chúng ta cần có thể giải quyết những vấn đề này trong buổi họp. Đưa lên, đụng tới, giải quyết. Raised, address, tackle issues. But remember, the word issue often go with the word tackle, but not solve, okay? Solve often go with problem. Nhớ là issue hay đi kèm với tackle, và cái chữ problem nó thường đi kèm chữ solve. Okay, number 3. We are facing. We are facing. Number 3 is we are facing one of the most difficult problems to date, the energy crisis. Chúng ta đang đối mặt với một trong những cái vấn đề khó khăn nhất cho đến hiện nay. Đó là cuộc khủng hoảng năng lượng, the energy crisis. The energy crisis. Khủng hoảng năng lượng. Okay, number 4. The famous singer didn't arrive. Cái người ca sĩ nổi tiếng đã không có tới. Mà nó đưa ra một cái vấn đề rất là kỳ cục luôn á, xấu mặt lắm luôn á, cho những cái người tổ chức của cái show đó. We didn't arrive, which presented or posed, a problem. Nó đưa ra một cái vấn đề, nó xảy ra, nó thể hiện một cái vấn đề. Which posed a problem, or which presented an awkward problem. An awkward an awkward problem, một vấn đề xấu hổ.
một vấn đề xấu hổ, kỳ cục. For the organizer of the show, cho những người tổ chức của cái show đó. It was finally resolved. Cuối cùng nó cũng được giải quyết. It was finally resolved. Was finally resolved after refunding every single ticket. Nó đã được, cuối cùng cũng được giải quyết sau khi mà refund là trả lại tiền vé. To refund, trả lại tiền. Trả lại mỗi một cái vé đơn lẻ là phải trả hết. After refunding every single ticket, it was finally resolved. Why do we use resolve here? Tại sao mình lại dùng resolved ở đây? Tại vì nó là thể bị động. Và thứ nhất, it is passive. It is in passive form. It was finally resolved. But why resolve but not solve? Tại sao dùng resolve mà phải solve? Because it takes time to solve this problem. Tại vì nó tốn thời gian để mà giải quyết vấn đề này. And maybe they try to solve it many times. Và họ thử giải quyết nó nhiều lần. Okay. Number 5. One of the biggest issues is, một trong những vấn đề lớn nhất. Number 5 is facing. Đúng không? Facing landlords and landladies. Một trong những vấn đề lớn nhất mà đối mặt và mà những người landlord và landlady phải đối mặt, những người chủ nhà hoặc là bà chủ nhà phải đối mặt, is dishonest and tricky tenants. Dishonest and tricky tenants. Những người thuê nhà, tenant là những người thuê nhà. Những người thuê nhà không có honest, không có những người thuê nhà mà dishonest. How do you describe it? Dishonest. Không có thành thực á, những người thuê nhà không trung thực á. Và tricky là giống như là hay chiêu trò, hay bày trò. Dishonest and tricky tenants, which can sometimes be hard to, mà có thể đôi khi rất là khó để, hard to solve, khó để giải quyết, or hard to resolve if it takes sometimes. Nếu mà tốn một khoảng thời gian thì giải quyết thì là resolved. If it's hard to tackle, because the word issue, you see, so we have to use the word tackled. Chỗ này có issue mà dùng chữ tackle ở đây. Because sometimes hard to tackle this issue. Tại vì đôi khi có thể khó để mà nó giải quyết cái vấn đề trên đây nè. So you can use the word solve, resolved, or tackled. Nhưng mà thực sự mà nói là nó hay đi kèm, nhưng mà cũng có những trường hợp nó lại khác nha, không sao đâu. So if I said that issue often go with tackle, but it doesn't mean that solve or resolve doesn't go with issue, okay? Thầy nói cái chữ tackle hay đi kèm với chữ issue, nhưng mà không có nghĩa là solve và resolve không đi kèm issue được nha. Nó chỉ có điều là nó hay đi kèm thôi. Alright. Number 6. The online drama was caused by an irritating post. Cái drama trên mạng đã bị gây ra, caused by an irritating post. Một bài đăng mà nó irritate, một bài đăng là làm cho con người ta bức rất khó chịu. Irritate, bức rất khó chịu. An irritating post from someone talking badly about famous actress. Về một cái bài đăng rất là gây bực mình, đụng chạm từ một ai đó nói chuyện rất là tệ về một cái người diễn viên nữ nổi tiếng, a famous actress. However, this identified a prevalent issue among celebrities. Tuy nhiên điều này xác định nên a prevalent issue, một vấn đề nhan nhản, thấy khắp nơi. So the word prevalent means you can see it everywhere. So the word prevalent means you can see it everywhere. Khắp nơi đều thấy nó cả. You can see it everywhere. Cho nên a prevalent issue, một vấn đề nhan nhản thấy khắp nơi.
Điều này nó xác định một cái vấn đề nhan nhản khắp nơi ở những người nổi tiếng, among celebrities. Who leads superficial life? Super. So we have the word superficial. Superficial. Superficial means like bề mặt, nông cạn, không có sâu, nông cạn lắm. So superficial means someone who is not deep enough. Người không có đủ độ sâu, không có độ chiều sâu. Someone who is not deep enough. Like, think about people who always talk about money, who always show off, khoe của, những người hay khoe của đó. Think about the people who always show off, who always go to big parties and post pictures on Instagram, on Facebook, you know. Những người cứ hay đi tiệc nhiều, và hay đăng hình trên này nọ. And they lead a superficial life. Họ sống một cuộc đời rất là nông cạn, rất giống như kiểu mà nó hời hợt, nó không có deep, you know. And provide very little contribution to society. To lead a life, sống một cuộc đời như thế nào? So to lead superficial life means you live a life that is not deep, and you always show off your wealth. Luôn luôn là show off your wealth, luôn luôn khoe của chẳng hạn. Provide very little contribution to society, và cung cấp rất là ít cái sự cống hiến cho xã hội. To contribute to society, cống hiến cho xã hội. Provide very little contribution to the society. Okay, any question? No. Okay, we have these words. Let's do 1.9 now. Sometimes certain verbs fit better with certain nouns. Đôi khi một số động từ nó lại phù hợp tốt hơn với một số cái danh từ. Match the correct verbs with the nouns. Các bạn match đi. So we have these things, a verb, these are nouns, you know. So, to reach, đạt được tới. To reach, y kéo dài. Reach, đạt được tới. So we have the word remedy. Remedy là phương thuốc trị bệnh. Remedy. So the verb to remedy, các bạn nghĩ xem nó nghĩa gì? Remedy là chữa trị cho, giải quyết cái gì đó. So the word remedy is almost the same as to solve something. Nói chung là có cái vấn đề nào đều có phương pháp trị của riêng nó. Every problem has its own remedy. So you can remedy something. Okay, overcome. We have the word overcome, vượt qua, overcame, and overcome, vượt qua. Overcome, overcame, overcome, vượt qua cái gì đó. To find, tìm được cái gì đó. To tackle something. So we have issue, a solution, a problem. What is a compromise? A compromise. A compromise. A compromise. A compromise. The compromise là bước thỏa hiệp sự xuống nước làm lành á, nước thỏa hiệp. A compromise. So to compromise, we have the word to compromise. Thỏa hiệp xuống nước, hai bên ok, nói chung là không có cương lên nữa mà bắt đầu hiền rồi. To compromise means to reach an agreement, đạt được một sự đồng thuận giữa hai bên. Xuống nước. Ok, a situation, một tình huống. A difficulty, một sự khó khăn. Ok, so what do we have with solve? Solve đi kèm từ gì nhỉ?
solve a problem. Yes. So 1.9 we have these things. Solve a problem, but we don't often see solve an issue, you know. See this. Chúng ta sẽ có solve a problem. We have tackle an issue. We have resolve, không phải resolve nha các bạn, resolve âm Z nha. It's a z sound. Resolve a problem. Giải quyết dứt điểm một vấn đề. Okay. To reach a compromise, đạt được một bước thỏa hiệp giữa hai bên. Tức là hai bên bắt đầu xuống nước, bắt đầu tìm được một cái chỗ nào đó để mà có thể đồng ý đồng tổng thuận chung rồi đó. To reach a compromise means like to remedy a situation. Điều trị, chữa trị, làm cho tình huống làm cho tình huống trở nên tốt hơn, hoặc là chữa trị cho cái tình huống đó, ý là chữa trị tình huống, remedy a situation, làm cho tình huống tốt hơn. To make a situation better. Okay, next one is to find a compromise. Tìm ra được một bước thỏa hiệp, tìm ra một sự thỏa hiệp hai bên. To find a compromise, like for example, when you negotiate, to negotiate, khi mà thương lượng hợp đồng, to negotiate a contract, thương thảo hợp đồng. When you negotiate a contract, you have to find a compromise between you as an employee and an employer. Mình phải tìm một cái bước thỏa hiệp giữa hai bên là người làm công và cái người mà thuê lao động chẳng hạn. Ví dụ về thỏa thuận về lương chẳng hạn, like to negotiate for a salary, for example. You have to find a compromise. Tìm một cái mức nào đó mà phù hợp hai bên. To find a compromise is to find a level that both parties will agree, you know. Tìm một cái level mà cả hai bên đã đồng ý. Next one. To overcome a difficulty. Vượt qua một khó khăn. And the last one is to find a solution. Tìm ra một giải pháp. Okay, any question? Okay, I think we should continue later in another lesson. Okay. Chúng ta sẽ tiếp tục cái này ở một cái buổi khác như thứ chủ nhật, thứ sáu nha, on Friday. Okay, we can end here. Okay, next time please remind me that we need to go through the audio file 22B. Okay, lần sau phải nhắc thầy là mình phải qua cái file 22B nha mọi người. Yes. Okay. All right, let's end it here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.